cuối cùng thì tao trốn được xuống trần gian. Cái kiếp này của mình bao giờ mới làm được đại vương nhỉ? Suốt ngày bị sai đi tìm đồ ăn, bị sai đi tuần, mà toan bị con khỉ với con lợn đánh suốt ngày. Ui, con thú cưng màu vàng đáng yêu nhá. Không biết nhà ai bị sổng ra đây đây. Lông mịn ấy à, ui đầu là tai là, ui rồi đáng yêu là kệ. Con thú khốn khiếp này, dám đánh ta à? Người biết ta là ai không? Hôm nay sẽ tất cả những ai cản đường ta ở dưới trần gian này. Đồ khốn khiếp, người là một con thú hống ếch. Hôm nay ta sẽ thay mặt đại vương cho người vào chầu nhân vương. Sao nó không bị sao nhỉ? Người cái chờ đây. Mày có chuyện gì mà cứ sồn sồn lên thế? Đại vương ơi, có chuyện không lành rồi ạ. Có chuyện gì? Nói đi. Đại vương ơi, có đứa muốn chiếm địa bàn của chúng ta. Có kẻ đến chiếm địa bàn à? Từ bao lâu nay ta chưa gây sự với một ai, mà hôm nay có đứa đến gây sự với ta. Đại vương ạ, không như thế, lòng đánh em, nó là đâu em? Đi, hôm nay ta xem nó là ai. Nè chiêu chua tàn, của chiên chua màng. Ui, dạo này mình hát nhạc của Ngô Thừa Ân hay phết nhỉ? Đâu? Nói đâu rồi? Để em xem đại vương ạ. Đại vương ơi, kẻ vừa nãy thì em không tìm thấy, nhưng mà em thấy có lợn kìa. Con lợn à? Người con yêu tinh, ta đã muốn bình yên rồi, sao các ngươi cứ đến gây sự với ta đấy? Không như gây sự, ta còn muốn ăn thịt ngươi nữa cơ. Đã lễ động đến lòng tự ái của ta rồi. Vậy thì hôm nay xem ai ăn thịt ai. Lên tiếp, lên đi. Lên ta. Tài giỏi gì nữa, lên đây. Chém nhiều mà có trúng được phát nào đâu. Sao không? Chuột. Chạy đâu mà thoát. Đại vương ơi, chính tên kia là tên định cứu địa bàn của mình đấy. Sư đệ. Sư huynh! Sư huynh! Bọn nó là huynh đệ à? Chuột. Huynh đệ của đại vương à? Sao để trương đây? Đến lúc sợ lại trốn xích xuống đây gặp huynh mừng quá. Con lợn đâu? Huynh kia là ai? Nó là tiên bồng nguyên soái, mối thù trường kia của ta. Lần sau gặp sẽ không cho thắc nữa đâu. Hóa ra đây là sư đệ của đại vương à? Đúng, đây sư đệ của ta. Thôi, đi về, mở tiệc rượu. Đi rồi. Đi.